Tony xin chào quý vị và các bạn. Có rất là nhiều bạn nhắn tin cho Tony hay là viết bình luận hỏi về cái cách mà thuê nhà nguyên căn ở Sài Gòn hay là các tỉnh, cũng như là thuê các căn hộ chung cư cao cấp. Hôm nay Tony đang đứng tại cái khu Vinhomes ở quận Bình Thạnh, một trong những nơi đẳng cấp để sống ở Sài Gòn. Trong cái video này thì Tony chia sẻ cho bà con một cái trải nghiệm đặc biệt sống đẳng cấp ở Sài Gòn chỉ với khoảng 50 đô la, 45 đô la. Nghe có vẻ khó tin nhưng hoàn toàn là thật. Vì Tony đã sống ở đây một thời gian, 1-2 tuần và cảm nhận rất rõ. Bây giờ mời bà con, cô chú, anh chị và các bạn cùng theo dõi video để xem cái cuộc sống sang chảnh, giá bình dân ở đây là như thế nào. Đầu tiên phải nói là cái khu vực này Tony đang ở đây là cái khu vực có cái vị trí vàng ngay sát quận 1. Cái căn hộ này hay là mấy cái tòa building gọi là Vinhomes Central Park là thuộc đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, ngay gần cầu Sài Gòn. Và ở đây có Landmark 81, biểu tượng hiện đại của thành phố. Từ đây thì mình chỉ mất vài phút để mà đi đến quận 1 hoặc là đi bộ ra mấy cái siêu thị gần đây. Và trong cái khu này thì có những cái convenience store, cửa hàng tiện lợi, Vincom Center, siêu thị, nhà thuốc, quán ăn, tiệm cà phê, thậm chí có cả pharmacy, nhà thuốc tây, phòng mạch bác sĩ ngay trong cái khu vực này luôn. Nơi đây giống như là một cái thành phố thu nhỏ, đầy đủ tiện nghi, sạch sẽ, yên tĩnh và đặc biệt rất là an ninh. Cái căn hộ ở đây mà Tony thuê là đúng như tiêu chuẩn quốc tế, tiện nghi vượt trội, làm cho Tony bất ngờ luôn. Vì Tony sống ở đây khoảng vài tuần nên hiểu rất rõ. Cái căn hộ mình thuê là một cái loại một phòng ngủ mà trang bị đầy đủ nội thất, giường nệm cao cấp, sạch sẽ, rồi phòng khách nhỏ gọn. Nó không có lớn lắm, nhưng mà có cái sofa, bàn làm việc, bếp đầy đủ. Mình muốn nấu ăn thì có lò hết, có chén bát nồi này nọ để mình nấu. Phòng tắm riêng biệt với cái nó có nước nóng, rồi máy giặt, máy lạnh, wifi mạnh, có chỗ để mình để xe nếu mà chúng ta đi xe máy hoặc là xe hơi đến đây. Tất cả đều sạch sẽ, mới và hiện đại, phù hợp cho bà con kiều bào hải ngoại về đây du lịch ngắn hạn hoặc là ở vài ba tuần, vài ba tháng cũng được. Cái giá thuê là khoảng 45 đô la một ngày. Tiền Việt Nam là hình như là 1,1 triệu, 1,2 triệu gì đó, Việt Nam đồng là khoảng chừng 45-50 đô la. Thì bạn có thể sống trong một cái căn hộ đẳng cấp ở trung tâm Sài Gòn. Còn nếu mà mình thuê dài hạn thì cái giá giảm rất là nhiều, rẻ hơn nhiều so với những cái khách sạn cao cấp. Ở đây nó giống như một cái condo, một cái apartment có đầy đủ tiện nghi, bếp nút này nọ đầy đủ hết. Ở đây chúng ta có thể ăn uống ở mấy cái quán trong cái khu vực luôn, mấy cái nhà hàng, ví dụ như là phở, rồi bún bò Huế, cơm này nọ. Ví dụ một cái tô bún bò Huế tôi đi ăn hình như là có 90.000, khoảng 3 đô la, nhưng mà chất lượng. Ly cà phê hình như là 50.000, khoảng 2 đô la. Có nước giải khát như là nước ép, sinh tố, trà sữa. Ở đây tôi đi thích tại vì nó giống như một cái thành phố thu nhỏ, có đủ thứ hết. Khi mà tôi đi thuê cái căn hộ như vậy thì lúc đó tôi đi lên Facebook gõ cái search là thuê cái căn hộ ở Sài Gòn, rồi mình liên hệ với họ. Mình thấy cái chỗ nào uy tín thì mình liên hệ, rồi họ gửi mấy cái thông tin nhà, giá cả qua bên cái Zillow, kèm theo hình ảnh, giá cả, điều kiện thuê như thế nào. Nếu mà mình không có thời gian thì mình không cần phải đến đó. Họ chỉ nói mấy cái thông tin qua Zillow, rồi mình chỉ cần đến đó, rồi họ đưa chìa khóa thông minh nhau cái gì ha. Có chìa khóa mình mới lên cầu thang và cái căn hộ của mình được.
Bạn có thể thuê một vài ngày, hoặc là vài tuần, hoặc là vài tháng. Tại tôi đi có thuê rồi, thấy cái service dịch vụ nhanh chóng, minh bạch và không có bị chặt chém. Cảm giác như là mình đi du lịch, vẫn sống trong một cái vùng mà dân cư rất là hòa thuận, friendly, thân thiện lắm. Cái khu vực này á, tôi sống ở đây vài tuần thì ở đây tôi đi quan sát thấy có rất là nhiều người ngoại quốc, người Mỹ, Úc, rồi Canada, rồi rất là nhiều bà con hải ngoại về đây sống rất là nhiều. Cái điều kiện mà khiến cái môi trường ở đây trở nên văn minh, lịch sự, không quá ồn ào, không quá phức tạp là những cái cư dân người ta đối xử lịch sự với nhau, văn minh, hiện đại. Bảo vệ thì 24/7 luôn. Mình có cái thẻ thông minh để mà ra vào, lên bậc thang, lên cầu thang, rồi lên phòng của mình đều dùng cái thẻ thông minh đó. Nói chung là cái căn hộ ở đây đẹp, sạch và hiện đại. Giá cả thì rất là mềm, chỉ có khoảng chừng 1,1 triệu, 1,2 triệu một ngày đêm thôi. Trong cái bán kính khoảng từ 3 cho đến 5 cây số là mình có thể di chuyển đến quận 1 hoặc là những cái nơi sầm uất ở Sài Gòn. Cho nên tôi đi rất là thích ở đây, rất là thích. Mỗi buổi sáng tôi đi ở đây thì thường đi bộ dạo quanh cái khu vực công viên ngay trước cái tòa nhà cao tầng. Đây là một cái công viên rộng lớn, xanh mát, có lối đi bộ, rồi bãi cỏ xanh, có cây xanh được chăm sóc rất là kỹ càng. Người dân sống ở cái khu này từ người địa phương đến người nước ngoài thì họ thích ra đây buổi sáng tập thể dục, đi bộ thư giãn rồi dắt con nhỏ ra chơi. Không khí vào buổi sáng trong lành, mát mẻ và rất là dễ chịu. Không có khói bụi, không có còi xe in ỏi, vì cái khu này là giống như là một cái khu biệt lập. Tôi đi thích là uống cà phê, ngồi ghế đá rồi nhâm nhi cà phê, rồi tận hưởng cái không khí yên bình. Một cái cảm giác mà ở những cái nơi Sài Gòn khác mình không tìm được. Không cần phải lái xe hay là đi ra ngoài, mình có thể dạo trong cái khu này là có tất cả mấy cái convenience store, mấy cái cửa hàng, mấy cái nhà hàng, quán ăn này nọ. Giá cả nó hơi mắc hơn ở ngoài một chút, nhưng mà đều đồ ăn chất lượng. Tôi đi ăn rồi và đồ ăn rất là chất lượng nha. Trong cái khu này là có đủ hết. Trong cái khu này có đủ tất cả. Tôi đi buổi sáng hay dành khoảng 1-2 tiếng đồng hồ rồi ngồi cà phê ra công viên rồi nhìn người qua lại. Cái cảm giác như đang ở một cái đất nước khác, không ồn ào, không có vội vã, rất là yên bình, rất là chill. Di chuyển dễ dàng lắm, mình có thể gọi Grab là có liền. Một trong những điều tôi đi rất là thích, chỉ cần mình mở cái ứng dụng Grab rồi hoặc là BE, chọn cái điểm đến thì tài xế sẽ chạy đến cái building mình ở, rồi họ sẽ chở mình đến đó. Còn cái giá xe Grab rất là rẻ quý vị, vài cây số thì họ tính khoảng chừng 1-2 đô la. Chỉ cần mình điện thoại mà có wifi là mình có thể bắt Grab đi bất cứ nơi nào. Cần đi mua đồ ăn, đồ dùng cá nhân hay gì rồi thì mình chỉ cần đi bộ là có hết. Vì nó có quá nhiều cái cửa hàng tiện lợi trong cái khu này. Ví dụ như Circle K, Winmart, mua thực phẩm sạch hay là thực phẩm gì mình muốn. Tôi đi cũng nhiều lần cũng tự đi mua về rồi nấu ăn, vì họ có cái bếp riêng. Mua ở ngoài thì mình nấu ăn theo cái khẩu vị của mình cũng rất là tốt. Cái đó là tùy mỗi người thôi. Tôi đi lại thích trải nghiệm cái Indochina Queen, đi cruise mà mình lên cái con tàu này thì họ sẽ chở vòng quanh Sài Gòn rồi mình view cái cảnh sông Sài Gòn về đêm. Họ có phục vụ cái buffet buổi tối. Cái tàu là xuất phát từ cái bến Bạch Đằng, cách cái căn hộ chỗ này gần lắm, khoảng chừng 3-4 cây số gì đó, đi Grab khoảng chừng 10-12 phút như cái giá là 1-2 đô là mình có thể book Grab lại đó. Thì cái tàu khởi hành vào cái buổi tối, cho nên bạn mà muốn đến sớm mình có thể ngắm hoàng hôn này. Cái giá hình như là cái giá đi con tàu này rồi ăn uống buffet luôn khoảng chừng 20 đô la, khoảng chừng 20 đô la. Thì lên cái con tàu này tôi đi rất là thích, tại vì mình dạo bước trên con tàu cái cảm giác lãng mạn lắm. Đây là cái trải nghiệm tuyệt vời nhất trong đêm, giúp cho mình cảm nhận được thành phố Sài Gòn thơ mộng về đêm.
Sau đó thì Tony cũng đi đến chợ Bến Thành, nhà thờ Đức Bà, rồi về đêm thì những cái khu này lung linh, rồi ánh đèn vàng cổ kính, nhà thờ Đức Bà nổi bật với cái không gian yên bình. Bưu điện Sài Gòn thì kiến trúc Pháp rất là xinh đẹp. Ở vòng quanh ở đây thì có rất là nhiều những cái quán cà phê, Highland, Starbucks. Bạn có thể dừng chân, ngồi cà phê, chụp hình này nọ, thưởng thức cái không khí ấm áp, mát mẻ của Sài Gòn về đêm. Tony vẫn nhớ một đêm ngồi trên cái bon tàu giữa dòng sông, ánh đèn từ Landmark 81, từ phố đi bộ, từ những cây cầu lung linh phản chiếu xuống mặt nước. Cảm giác vừa bình yên vừa hạnh phúc. Sau đó thì Tony đi bộ vòng quanh bến Bạch Đằng, rồi gọi Grab về lại cái căn hộ của mình, nhẹ nhàng, tiện lợi, kết thúc một ngày đẳng cấp mà tổng chi phí chưa đến 60 đô la. Thưa quý vị và các bạn, Tony vừa chia sẻ với bà con một bức tranh toàn cảnh về cái cuộc sống tại Sài Gòn, cụ thể là ở cái khu căn hộ này thuộc quận Bình Thạnh. Nơi đây chỉ với 50-60 đô la thì mình có thể ở một cái căn hộ tiêu chuẩn quốc tế, cộng ăn uống đầy đủ luôn. Có thể chọn bình dân hoặc là sang trọng, dạo chơi khám phá các địa điểm nổi tiếng như phố đi bộ, rồi bến Bạch Đằng, chợ Bến Thành, nhà thờ Đức Bà, vân vân. Trải nghiệm tàu buffet giữa sông Sài Gòn, một cái cảm giác đẳng cấp, di chuyển nhanh gọn, an toàn chỉ bằng vài thao tác trên điện thoại. Đặc biệt tất cả nằm trong bán kính từ 3 đến 5 km thôi, cực kỳ tiện lợi khi bạn ở khu vực trung tâm như Tony đã chia sẻ. Tony có một vài lời khuyên nhỏ cho bà con nào mà ít về Việt Nam, nếu mà chọn cái căn hộ như thế nào. Mình nên tìm bên Facebook những cái nhóm uy tín, hỏi kỹ về giá, hợp đồng, điện nước, phí giữ xe trước khi đặt cọc. Nên hỏi rõ các hình ảnh thật và vị trí chính xác, tránh cái tình trạng hình một nơi nhà một nẻo. Mình mang theo tiền mặt đủ dùng thôi, và đôi khi chuyển khoản quốc tế qua cái credit card nó không có tiện ở Việt Nam đâu. Tony chia sẻ từ cái trải nghiệm thật của chính mình, không phải quảng cáo, không nhận tài trợ từ bất kỳ người nào. Tony tin rằng sống ở đâu cũng được, miễn là mình thấy vui, thấy xứng đáng với từng đồng tiền mình bỏ ra. Và mỗi buổi sáng thức dậy thấy mình sống thật sự, không phải chỉ là tồn tại. Sài Gòn có những cái hay, có những điều chưa hoàn hảo, nhưng nếu bạn biết chọn nơi ở phù hợp, chọn cách sống phù hợp, thì đây sẽ là nơi mở lòng đón bạn trở về, nhẹ nhàng, văn minh và nhiều cảm xúc. Tóm lại, đây là những chia sẻ thật về cái cuộc sống đẳng cấp với cái chi phí bình dân mà Tony đã trải qua ở Sài Gòn. Tony chúc quý vị và các bạn, đặc biệt là bà con hải ngoại đang có ý định về Việt Nam, một chuyến đi thật nhiều niềm vui, gặp người thân, bạn bè trong sự ấm áp. Và nếu có thể, hãy dành thời gian sống thật sự giữa lòng thành phố này để hiểu rằng Sài Gòn không chỉ là nơi đến mà có thể là nơi để ta quay về. Chúc quý vị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.